Móc tem. Móc tem Bo R9. Xong rồi nhớ anh em cho Nguyên zin. Đếm vào phát. Đây là Oppo và bộ ốc. Có tem có tem Nhật đúng không? Có tem. Đây là thanh bô của tôi. Quản túi cơ. Xem đây. Xịn thế nhỉ? Chà. Ôi giời. Ô rơi mẹ luôn rồi. Rơi mất cái tem rồi. Đẹp luôn. Phát hàn này, quay hàn này, đẹp chưa? Đẹp luôn. Rơi ốc rồi. Đẹp nhờ. Được cái này được hơn cái Bo trước em, nó có cái viền đỏ đấy. Đây nó càng cao. Rất là đẹp các bạn ạ. Liếm liếm lại. Hello anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại kênh channel của mình. Thì hôm nay mình vừa mới lên cho anh Giai ở đây một chiếc Bo R9. Đây là R9 loại tầm trung anh em nhé, không phải là các loại hàng xịn hàng rare đâu, nó là hàng trung thôi. Thế nhưng mà âm thanh phải nói là tê tái nhá. Test tiếng Bo luôn cho anh em nghe. Khóa. Có thấy luôn rồi đó. Rồi, video mình lên thôi. Chào anh em nhé.